Các đấng Như Lai chỉ là những vị thầy. Kinh Pháp Cú, chương 3, Đạo quả Phật. Đặc điểm của Đức Phật. Sau khi chiến đấu kỳ diệu phi thường kéo dài 6 năm đăng đẳng, không có sự hỗ trợ từ bên ngoài và không được sự hướng dẫn của một năng lực siêu phàm nào, đơn độc một mình và chỉ nương nhờ nơi nỗ lực của chính mình, đạo sĩ Gotama lúc ấy 35 tuổi, tận diệt mọi ô nhiễm, chấm dứt mọi tiến trình tham ái và chứng ngộ thực tướng của vạn pháp, đã trở thành một vị Phật, đấng chánh biến tri, bậc toàn giác. Kể từ ngày ấy, Ngài là Đức Phật Cồ Đàm, một trong chuỗi dài những vị Phật đã xuất hiện trong quá khứ và sẽ xuất hiện trong tương lai. Không phải khi sinh ra Ngài đã là Phật, mà Ngài trở thành Phật do sự nỗ lực của mình. Phạn ngữ Buddha nghĩa là Phật, xuất nguyên từ căn Bút là hiểu biết hay thức tỉnh, gọi là Buddha, Phật. Vì Ngài hiểu biết đầy đủ 4 chân lý thâm diệu cao quý, tức tứ diệu đế. Và từ giấc mơ vô minh, Ngài đã thức tỉnh. Chẳng những hoàn toàn thấu triệt, mà Ngài còn có đủ khả năng truyền bá giáo lý, nên cũng gọi là Samma Sambuddha, chánh biến tri, để phân biệt với chư Phật độc giác. Chỉ thấu triệt giáo lý mà không thể rọi sáng cho kẻ khác, tự giác nhưng không thể giác tha. Trước khi thành đạt đạo quả Phật, Ngài được gọi là Bồ Tát, Bodhisatta, có nghĩa là người có nguyện vọng trở thành Phật. Người muốn đắc quả Phật phải trải qua thời kỳ Bồ Tát, một thời kỳ tích cực trau dồi và phát triển những phẩm hạnh: bố thí, trì giới, từ khước nghĩa là xuất gia, trí tuệ, tinh tấn, nhẫn nại, chân thật, quyết định, tâm từ và tâm xả. Trong một thời kỳ chỉ có một đấng chánh biến tri, cũng như có những loại cây trọn đời chỉ trổ ra một bông, một hệ thống thế gian chỉ có một đấng chánh biến tri. Đức Phật là chúng sanh duy nhất, là nhân vật hy hữu, chỉ thật lâu mới có thể xuất hiện trên thế gian, vì lòng bi mẫn, vì sự tốt đẹp, vì lợi ích và hạnh phúc của chư thiên và nhân loại. Tôn vinh Ngài là Acharya Manusa, vì Ngài là một con người kỳ diệu lạ thường. Tôn vinh Ngài là Amatasa Datta, vì Ngài đã ban bố tình trạng bất diệt. Tôn vinh Ngài là Varado, vì Ngài là người đã ban bố tình thương tinh khiết nhất, trí tuệ thâm sâu nhất và chân lý cao siêu nhất. Cũng tôn vinh Ngài là Dhammasami, vì Ngài là Pháp Dương, Chúa của giáo Pháp Dhamma. Như Đức Phật dạy, Ngài là đấng Như Lai, bậc ứng cúng, đấng chánh biến tri, người đã sanh ra con đường vô sanh, đã sáng tạo con đường chưa được sáng tạo, đã công bố con đường chưa được công bố, người đã hiểu biết con đường, người đã mục kích con đường, người đã nhận thức con đường. Không có vị thầy nào dạy Đức Phật phương pháp tu học để chứng đạo quả chánh đẳng chánh giác. Name Acharyo Ati, một đạo sư ta không có, là chính lời của Đức Phật. Ngài có học với những vị thầy để hiểu biết thế gian pháp, nhưng để đến tầng siêu thế thì không. Chính Ngài tự lực thành đạt trí tuệ trực giác. Nếu Đức Phật đã nhờ một vị thầy hay một hệ thống tín ngưỡng nào như Ấn Độ giáo chẳng hạn,
tôn giáo mà Ngài đã trưởng thành trong ấy. Để phát triển trí tuệ siêu phàm thì ắt Ngài không thể tự gọi là đạo sư vô song. Trong bài pháp đầu tiên, Ngài tuyên bố rằng ánh sáng đã rọi rõ cho Ngài trong những việc chưa từng được nghe. Trong những ngày đầu tiên, sau khi xuất gia tầm đạo, Ngài cố tìm đến sự hướng dẫn của những vị thầy lỗi lạc nhất thời bấy giờ. Nhưng trong giáo huấn của các vị thầy này, không tìm thấy được điều mong mỏi. Tình thế bắt buộc, Ngài phải tự mình suy niệm và quay trở vào bên trong để tìm chân lý. Và Ngài đã tìm ra chân lý bên trong Ngài. Ngài theo dõi đến tận mức thâm sâu nhất của dòng tư tưởng và chứng ngộ chân lý cùng tột. Chưa bao giờ từng được nghe và từng được biết. Tuệ giác phát sanh từ bên trong và rọi sáng những sự vật mà trước kia Ngài chưa từng nghe thấy. Vì Ngài đã thấu triệt tất cả những gì cần được biết và đã nắm được cái chìa khóa mở cửa vào mọi kiến thức, nên tôn Ngài là Sabanu, bậc toàn giác. Đó là trí tuệ siêu phàm mà Ngài đã dày công trau dồi trải qua vô lượng tiền kiếp. Phật là ai? Ngày nọ, có người theo đạo Bà La Môn tên Đô-na, nhưng khi thấy dấu chân của Đức Phật in dưới cát có những đặc điểm lạ thường, đến gần Ngài và hỏi: phải chăng Ngài là một vị trời? Không, quả thật tôi không phải là một vị trời. Vậy phải chăng Ngài là một nhạc công trong cảnh trời? Không, tôi không phải là một nhạc công trong cảnh trời. Vậy Ngài là quỷ Gia Ca chăng? Không, quả thật tôi cũng không phải là quỷ Gia Ca. Như thế, chắc Ngài là người? Không, quả thật tôi cũng không phải là người. Vậy, xin cho biết Ngài là ai? Đức Phật trả lời rằng Ngài đã từng diệt những pháp trầm luân hoặc lậu, vốn tạo điều kiện để tái sanh vào những cảnh trời Gandhapa, Gia Ca hay cảnh người, và thêm như hoa sen đẹp đẽ và dễ mến, không ô nhiễm bùn dơ nước đục. Giữa đám bụi trần, ta không vướng chút bợn nhơ. Như vậy, ta là Phật. Đức Phật không hề tự xưng là hiện thân Avatara của thần Vishnu, một thần linh Ấn Độ giáo mà kinh Bhagavad Gita đã ca ngợi một cách huyền diệu, sanh ra để bảo vệ sự chân chánh, tiêu diệt tội lỗi và để thiết lập và củng cố đạo lý. Theo lời dạy của Đức Phật thì có hàng hà sa số chư thiên. Deva cũng gọi là những vị trời, cũng là hạng chúng sanh, còn phải chịu sanh tử luân hồi. Nhưng không có một thần linh tối thượng với quyền lực siêu thế kiểm soát vận mạng con người xuất hiện trên thế gian từng lúc, dùng hình thức người làm phương tiện. Đức Phật cũng không bao giờ tự gọi là đấng cứu thế, có quyền năng cứu vớt kẻ khác bằng chính sự cứu rỗi của mình. Ngài thiết tha kêu gọi những ai hoan hỷ bước theo dấu chân Ngài không nên ỷ lại nơi người khác, mà phải tự mình giải thoát lấy mình. Bởi vì cả hai trong sạch và bợn nhơ cũng đều tùy thuộc nơi chính mình. Ta không thể trực tiếp làm cho ai trong sạch hay ô nhiễm. Để minh định rõ ràng mối tương quan của Ngài đối với hàng môn đệ, và để nhấn mạnh tầm quan trọng của sự kiện, tự mình nhận lãnh trọn vẹn trách nhiệm và tự mình nỗ lực kiên trì, Đức Phật minh bạch dạy rằng: các con phải tự mình nỗ lực, các đấng Như Lai chỉ là đạo sư. Đức Phật chỉ dạch cho ta con đường và phương pháp mà ta có thể nương theo đó để tự giải thoát ra khỏi mọi khổ đau của dòng sanh tử và thành tựu mục tiêu cứu cánh. Đi trên con đường và theo đúng phương pháp cùng không là phần của người đệ tử chân thành muốn thoát khỏi những bất hạnh của đời sống. Ỷ lại nơi kẻ khác để giải thoát cho mình là tiêu cực, nhưng đảm đang là lấy trách nhiệm
chỉ tùy thuộc nơi mình để tự giải thoát, quả thật là tích cực. Tùy thuộc nơi người khác là đem tất cả cố gắng của chúng ta ra quy hàng. Hãy tự xem con là hải đạo của con, hãy tự xem con là nương tựa của con, không nên tìm nương tựa nơi ai khác. Các lời lẽ có rất nhiều ý nghĩa kia mà Đức Phật đã dạy trong những ngày sau cùng của Ngài quả thật mạnh mẽ, nổi bật và cảm kích. Điều này chứng tỏ rằng cố gắng cá nhân là yếu tố tối cần để thành tựu mục tiêu. Tìm sự cứu rỗi nơi những nhân vật hảo tâm, có quyền năng cứu thế và khát khao, ham muốn hạnh phúc ảo huyền, xuyên qua những lời gian dái, nguyện cầu vô hiệu quả và nghi thức cúng tế vô nghĩa lý, quả thật là thiện bạc và vô ích. Đức Phật là một người như chúng ta. Ngài sanh ra là một người, sống như một người và từ giã cõi đời như một người. Mặc dầu là người, Ngài trở thành một người phi thường, một bậc siêu nhân do những cá tính đặc biệt duy nhất của Ngài. Đức Phật đã ân cần nhắc nhở nhiều lần như vậy, và không có điểm nào trong đời sống hoặc trong lời dạy của Ngài để chúng ta lầm hiểu rằng Ngài là một nhân vật vô sanh bất diệt. Có lời phê bình rằng lịch sử nhân loại không hề có vị giáo chủ nào phi thần linh hơn Đức Phật. Tuy nhiên, cũng không có vị nào có đặc tánh thần linh hơn Đức Phật. Trong thời Ngài còn tại thế, Đức Phật chắc chắn được hàng tín đồ hết lòng tôn kính, nhưng không bao giờ Ngài tự xưng là thần linh. Tánh cách vĩ đại của Đức Phật. Sinh ra là một người, sống như một người, Đức Phật thành đạt trạng thái tối thượng của sự toàn diện. Đạo quả Phật do sức kiên trì nỗ lực cá nhân, nhưng Ngài không dành sự liễu ngộ siêu phàm cho riêng mình, mà công bố trước thế gian rằng tâm có khả năng và oai lực bất khuất. Không khi nào tự hào rằng chỉ có Ngài là người duy nhất đắc quả Phật, vì đạo quả Phật không phải là ân huệ đặc biệt dành riêng cho một cá nhân tốt phước nào đã được chọn trước. Thay vì đặt trên con người một thần linh vạn năng vô hình và cho con người một địa vị khép nép rụt rè, Đức Phật chứng minh rằng con người có thể thành đạt trí tuệ cao siêu và đạo quả tối thượng do sự cố gắng của chính mình. Và như vậy, Đức Phật nâng cao phẩm giá con người. Ngài dạy rằng muốn thoát ra khỏi dòng trầm luân phiền não, chính ta phải tự mình gia công cố gắng, chứ không phải phục tùng tùy thuộc nơi một thần linh hay một nhân vật nào làm trung gian giữa ta và vị thần linh ấy. Trong thế gian ngã chấp, lấy mình làm trung tâm của vũ trụ và chạy theo quyền thế, Đức Phật dạy chúng ta lý tưởng cao quý của sự phục vụ bất cầu lợi. Ngài chống đối tệ đoan, phân chia giai cấp trong xã hội, chỉ làm trở ngại mức độ tiến hóa của loài người, và luôn luôn bênh vực công lý, khuyên dạy bình đẳng giữa người và người. Ngài tuyên bố rằng cánh cửa đưa vào sự thành công và thịnh vượng phải rộng mở cho tất cả mọi người. Ai cũng như ai, dầu cao thấp, sang hèn, đạo đức hay tội lỗi. Nếu người ấy cố công cải thiện nếp sống, hướng về con đường trong sạch, Ngài nâng đỡ hoàn cảnh của người phụ nữ lúc bấy giờ bị xã hội khinh thường, không những bằng cách nâng phẩm giá của người đàn bà lên đúng tầm quan trọng, mà còn sáng lập giáo hội đầu tiên trong lịch sử cho hàng phụ nữ. Cũng lần đầu tiên trong lịch sử nhân loại, Ngài đứng lên cố gắng đánh đổ chế độ mua bán người làm nô lệ. Ngài bãi bỏ phong tục đem những con vật xấu số ra giết để cúng tế thần linh, và nới rộng tâm từ bao trùm luôn cả loài thú. Không bao giờ Đức Phật cưỡng bách tín đồ phải làm nô lệ cho giáo lý của mình hay cho chính mình. Những ai bước theo dấu chân Ngài đều được tự do tư tưởng. Ngài khuyên dạy hàng môn đệ không nên nhắm mắt chấp nhận những lời của Ngài chỉ vì kính nể, tôn trọng, nhưng phải xem xét, nghiên cứu,
suy niệm cẩn thận, cũng như người trí tuệ muốn thử vàng, phải đốt, cắt và chà vào đá. Đức Phật nâng đỡ những bà mẹ bạc phước như Patakara và Kisagotami bằng những lời khuyên lơn an ủi. Ngài tự tay chăm sóc những người bệnh hoạn cô đơn như Buddhigata, Tisathera. Ngài giúp đỡ người nghèo đói và bị bỏ rơi, không nơi nương tựa như Rajumala và Sopaka, và giải cứu những vị này khỏi phải chết oan thê thảm. Đức Phật nâng cao đời sống đạo đức của hạng người tội lỗi sát nhân như Angulimala và hạng gái giang hồ hư hỏng như Ambapali. Ngài khuyến khích kẻ yếu, đoàn kết người chia rẽ, đem ánh sáng đến cho người vô minh tăm tối, dắt dẫn kẻ mê muội lầm đường, nâng đỡ người thấp kém và tăng cao phẩm giá người cao quý. Người nghèo, người giàu, người lương thiện và người tội lỗi, tất cả đều quý mến Ngài như nhau. Những bậc vua chúa tàn bạo độc tài và những vị minh quân chánh trực, những hoàng tử vinh quang hiển hách và những người sống cuộc đời tối tăm không ai biết đến, những nhà triệu phú giàu lòng quảng đại, những vị keo kiết bỏn xẻn, những học giả khiêm tốn và những người kiêu căng tự đắc, hạng gái giang hồ, hạng người làm nghề bẩn thỉu, hạng sát nhân, hạng người thường bị khinh bỉ, tất cả đều có hưởng những lời khuyên dạy đầy trí tuệ và từ bi của Đức Phật. Gương lành cao quý của Ngài là nguồn gợi cảm, là niềm khích lệ cho tất cả. Ngài là vị đạo sư giàu lòng bi mẫn và rộng lượng khoan hồng hơn tất cả. Ý chí sắt đá, trí tuệ cao siêu, lòng bi mẫn vô biên, đức vị tha phục vụ, sự thoát ly chưa từng có, đời sống gương mẫu, những phương pháp toàn thiện mà Ngài đã áp dụng để truyền bá giáo lý và sự thành công tối hậu của Ngài. Tất cả những yếu tố ấy đã khiến 1/5 nhân loại tôn thờ Ngài là vị giáo chủ siêu việt nhất từ cổ chí kim. Để tỏ lòng kính thâm sâu của mình đối với Đức Phật, Sirada Krishnan viết: nơi Đức Phật Gautama, ta nhận thấy một tinh hoa toàn thiện của người phương Đông. Ảnh hưởng của Ngài trong tư tưởng và đời sống nhân loại là một kỳ công hy hữu. Cho đến nay, không thua kém ảnh hưởng của bất cứ vị giáo chủ nào trong lịch sử. Mọi người đều sùng kính, tôn Ngài là người đã dựng nên một hệ thống tôn giáo vô cùng cao thâm huyền diệu. Ngài thuộc về lịch sử tư tưởng thế giới. Ngài là kết tinh của người thiện trí, bởi vì đứng về phương diện trí thức, chắc chắn Ngài là một trong những bậc vĩ nhân cao thượng nhất của lịch sử. Trong quyển Three Christic Men in History, nhà học giả Wells ghi nhận như sau: nơi Đức Phật, ta thấy rõ ràng là một con người giản dị, có tâm đạo nhiệt thành, một mình tự lực phát huy ánh sáng tươi đẹp, một nhân vật sống, một con người như mọi người, chứ không phải một nhân vật thần thoại ẩn hiện trong nhiều truyền thuyết hoang đường. Ngài cũng ban bố cho nhân loại lời kêu gọi có tính cách phổ thông. Bao nhiêu quan niệm của thế hệ tân thời đều tương hợp với giáo lý ấy. Đức Phật dạy rằng tất cả những gian lao, sầu khổ và bất hạnh trong đời đều do lòng ích kỷ sanh ra. Trước khi có thể trở nên vắng lặng, con người cần phải ngừng sống cho giác quan mình, rồi từ đó vượt lên trên tất cả mọi người. Ngài sống cuộc đời siêu nhiên. 500 năm trước, Chúa Kitô xuyên qua nhiều ngôn ngữ khác nhau, Phật giáo đã kêu gọi con người nên tự quên mình, đứng về một vài phương diện giữa ta là người Âu và những nhu cầu của chúng ta và Phật giáo có nhiều quan điểm gần nhau. Đối với tầm quan trọng của con người trong sự phục vụ, Ngài tỏ ra sáng suốt hơn, và đối với vấn đề trường tồn bất hoại của kiếp nhân sinh, Ngài ít lúng túng trong biện thuyết mập mờ hơn Chúa Kitô. Thi sĩ Tagore tôn Ngài là bậc vĩ nhân cao quý nhất trên thế gian.
một triết gia người Đan Mạch, ông Fausbon, tán dương Đức Phật với những lời lẽ như sau: càng hiểu biết Ngài, tôi càng quý mến Ngài. Một tín đồ từ tốn của Đức Phật sẽ nói: càng hiểu biết Ngài, tôi càng quý mến Ngài. Càng quý mến Ngài, tôi càng hiểu biết Ngài.